Xin chào các anh chị em Pioneer. Trong video giá trị và cơ sở định giá trị của Pi phần 1, tôi đã nói về những giá trị của Pi đã đạt được, đang đạt được và sẽ đạt được trong tương lai. Trong video ngày hôm nay, tôi xin chia sẻ góc nhìn của mình về cơ sở hình thành nên những cái giá trị đó. Rồi ok, bây giờ chúng ta sẽ đi vào chủ đề của ngày hôm nay, nói về cái giá trị và cơ sở định giá trị phần 2. Hôm nay tôi sẽ nói về cái cơ sở nào để những giá trị mà trong cái video hôm trước tôi chia sẻ Pi sẽ đạt được. Thế thì để nói về cơ sở định giá trị của Pi ấy, thì chúng ta sẽ trao đổi về 3 cái cơ sở mà tôi cho rằng nó mang tính quyết định. Có 3 cơ sở, hay còn nhiều cái khác nữa, nhưng mà tôi chọn 3 cái cơ sở này để chúng ta cùng trao đổi, cùng thảo luận. Cái cơ sở thứ nhất đó là cơ sở về công nghệ. Chúng ta biết rằng không phải riêng gì Pi mà tất cả các đồng tiền mã hóa cũng đều chạy trên nền tảng blockchain. Thế nhưng riêng đối với Pi ấy, thì Pi đang sở hữu một cái nền tảng công nghệ blockchain rất là mạnh mẽ. Thế cho nên là cái công nghệ này, nói về công nghệ blockchain của Pi ấy, thì chúng ta cũng lại phải nói đến 3 cái thành tố cấu thành nên cái mạng blockchain của Pi. Đó là phần cứng, đó là phần mềm và mạng internet. Bây giờ ta bàn sâu về phần cứng. Có thể có rất nhiều người hiểu về công nghệ blockchain thì thấy rằng cái việc này là bình thường, nhưng mà đa phần ấy, những người mà chưa biết gì về tiền mã hóa, chưa biết gì về công nghệ internet và blockchain ấy, thì họ rất là mơ hồ. Tôi đã có một cái video nói về cái mạng blockchain của Pi, thì ở phần này anh chị em nào muốn tìm hiểu sâu ấy, thì sẽ xem lại video đó. Ở đây thì tôi xin nói qua cái phần cứng này thôi. Thế thì trong cái hệ thống phần cứng của blockchain ấy, tức là trong cái mạng blockchain của Pi ấy, mà nói về phần cứng thì tôi xin phép là định nghĩa thêm. Thì đây là một cái hệ thống nốt mạng phi tập trung, nó được rải trên khắp thế giới. Và hệ thống này ấy, thì ngày càng tăng về số lượng, nó có thể lên đến hàng triệu, thậm chí là hàng chục triệu cái nốt bằng máy tính. Nó là nền tảng để kết nối internet và chạy cái hệ thống mạng blockchain. Trong cái cấu thành phần cứng của cái mạng này đấy, cái đầu tiên tôi gọi nó là mini node để cho mọi người dễ hình dung thôi. Nó chính là các cái điện thoại mà chúng ta đang đào Pi đây này, cái mà chúng ta đang cài Pi, đào Pi, bật tia sét mỗi ngày. Nó là cái hàng cấp thấp nhất. Cái việc giao dịch đó nếu như từ điện thoại qua điện thoại với nhau ấy, thì thực sự cái điện thoại cấu hình của nó sẽ không đáp ứng được. Thế cho nên là Pico Team đã xây dựng ra một cái hệ thống nữa, phân quyền nữa, đó là hệ thống node. Hệ thống node là gì? Đó là các máy tính. Hiện nay những anh chị em nào chạy node thì đều biết. Tức là từ các cái máy tính này nó cũng kết nối với các điện thoại, rồi các máy tính cũng tự kết nối với nhau. Nó thành một cái mạng ngang hàng, chứ không có cấp trên cấp dưới đâu. Nó là một hệ thống mạng ngang hàng. Chẳng qua là trong cái hệ thống mạng ngang hàng đấy, lâu lâu thì cứ từng khu vực một nó lại có một cái nốt to máy tính. Ví dụ như tôi đang ở Hải Dương, ngay tại thành phố Hải Dương, nhà tôi có khoảng 10.000 người cài Pi ở 10.000 cái điện thoại khác nhau. Thì tự nhiên Pico Team thấy rằng ở cái thành phố Hải Dương này cần thiết phải chọn một cái nốt to, nốt lớn bằng là một cái máy tính để phục vụ cho 10.000 cái điện thoại kia thực hiện các cái chức năng giao dịch, rồi bảo đảm cái hệ thống mạng cho nó nhanh. Đó, kiểu như vậy. Ta hiểu nôm na là như vậy. Nó giống như là có một cái trung tâm ấy, nó có một cái trung tâm ở khu vực ấy để tất cả mọi người cùng thông qua nó để thực hiện các cái giao dịch. Cái tầng thứ ba nữa, cái cấp thứ ba nữa, đó là cái supernode. Supernode là những cái hệ thống máy tính hoặc có thể là những cái máy chủ lớn hơn. Nó cũng đóng vai trò giống như cái node đối với các điện thoại ấy. Thì cái supernode nó đóng vai trò là cái trung tâm của rất nhiều cái node của nhiều cái máy tính. Đại khái là như thế, chúng ta hiểu nôm na. Tôi không dành sâu về kỹ thuật, nhưng mà trong cái hình dung của tôi là đấy là một cái hệ thống mạng nó phân bổ như vậy. Và tất cả cái máy tính, các cái điện thoại, các cái siêu máy tính này nó được phân tán trên khắp thế giới. Nó khác với lại các hệ thống mạng, hệ thống tiền số bây giờ, tiền kỹ thuật số bây giờ, ví dụ của các ngân hàng nhé. Ví dụ của một cái ngân hàng nào đó người ta thiết lập cái hệ thống internet banking chẳng hạn, thì toàn bộ dữ liệu là người ta sẽ lưu ở trong một cái máy chủ. Cho nên cái máy chủ đó, một là bị tấn công do hacker, hai là do thiên tai, rồi là động đất, sóng thần, hoặc do cái yếu tố nào đó mà nó làm mất đi thì chúng ta mất hết tài sản. Nhưng cái mạng blockchain này do nó được phân tán như vậy cho nên là nó không bị ảnh hưởng. Đấy, hỏng máy này thì sẽ có một máy khác thay thế, tự nó sẽ thay thế thôi, tự nó tìm. Nó giống như là chúng ta kiểu trong một cái tập thể, cái anh A này đang làm nhiệm vụ canh gác chẳng hạn, mà ốm lập tức là tự có anh B, anh ra anh gác thay, kiểu nó như vậy. Về cái phần này thì anh chị em nào
tìm hiểu lại thì tìm hiểu lại cái video mà mạng blockchain của Pi ấy, thì anh chị em cũng sẽ thấy rõ. Còn những người mà đã rành rẽ về cái nội dung này thì có thể bỏ qua phần này cho đỡ mất thời gian. Đó là cái phần cứng. Yếu tố thứ hai mà khi xét về phần cứng ấy, để so sánh nó hơn tất cả các mạng khác, nó hơn rất nhiều yếu tố khác ở đây ấy, thì chúng ta phải xét về cái trang thiết bị cần phải đầu tư. Hiện nay theo tôi được biết ấy, thì tôi đã tra cứu thì nó có khoảng hơn 500.000 cái máy tính chạy nốt đang chờ Pi Core Team duyệt. Trong đó Pi Core Team đã duyệt khoảng hơn 22.000 cái máy tính để phục vụ cho cái hoạt động của mạng blockchain hiện tại rồi. Thế thì các anh chị em hình dung này, hơn nửa triệu, tôi cứ cho là tròn chỉnh 500.000 cái máy tính. Và rẻ để mà chạy được nốt thì thường chúng tôi chạy nốt cũng phải máy trên 10 triệu. Tôi cứ lấy cái máy rẻ nhất là 10 triệu đi. Các anh chị em nhân giúp tôi 500.000 cái máy tính đó với lại 10 triệu đồng. Nó ra một cái khoản đầu tư rất là lớn. Khi mà Pi Core Team nó sở hữu được cái công nghệ như thế thì đây là cái cơ sở để hình thành giá trị của Pi. Cái thứ hai, chúng ta phải thấy rằng cái số lượng máy đó nếu như là tập trung của một đơn vị giống như Google với đang tập trung hệ thống máy chủ, Facebook đang tập trung máy chủ tôi không nói. Nhưng cái số máy đó lại được rải rác ở khắp hơn 500.000 vị trí khác nhau trên toàn thế giới để bảo đảm được tính phân tán. Đây là một yếu tố vô cùng khó. Thưa với các anh chị là nếu như chúng ta nói về cái nhân lực, nhân công để đi bố trí được cái hệ thống máy như thế này là cả một vấn đề. Tôi nghĩ rằng là một tập đoàn, một công ty không thể làm nổi. Chúng ta không thể làm nổi việc này. Cái lớn hơn nữa của việc này với hơn 500.000 cái máy tính đấy thì lại phải có hơn 500 con người, hơn 500.000 con người phân bổ ở khắp nơi, mỗi người một máy. Vì nó không tập trung được cho nên một người không thể đảm nhiệm vài máy được. Một máy đặt ở Hải Dương, một máy đặt Hà Nội. Một người không thể chăm sóc cái máy đó như thế được. Thế mà chúng ta lấy giá trị con người tham gia vào cái hệ thống máy này như vậy, nó khủng khiếp cỡ nào. Và một cái hơn nữa, cái hay của Pi, một cái nền tảng công nghệ của Pi nó hay này, nó hay hơn cái hệ thống của Bitcoin của ETH này. ETH và Bitcoin hàng năm tiêu tốn hàng tỷ kWh điện. Nó là một trong những nhân tố tác động không hề nhỏ đến cái nguồn năng lượng của thế giới, đặc biệt là điện năng. Thế nhưng với hơn 500.000 cái máy tính kia, thưa với anh chị em là về cơ bản nhé, về cơ bản là người ta tận dụng máy sẵn có. Ví dụ như bản thân tôi tận dụng máy của công ty, có một số anh chị em thì tận dụng máy của gia đình, của cơ quan. Một số anh ở cơ quan có thể tận dụng cả máy cơ quan. Cái việc đấy đằng nào chúng ta cũng phải khởi động máy để làm việc hàng ngày của chúng ta. Nếu không có Pi thì vẫn tiêu tốn năng lượng như vậy, và có Pi nó vẫn như vậy thôi, nó không gây tốn thêm. Tất nhiên là cũng sẽ có những anh chị em là mua thêm máy, nhưng tôi cho rằng cái con số đấy không lớn. Cái mức độ tiêu hao máy móc, tiêu hao về điện năng của hệ thống máy này nó cũng không lớn. Đó là cái điều mà hệ thống mạng blockchain của Pi nó có những cái ưu thế đấy. Cái cơ sở này là cái cơ sở mà tôi phân tích rất sâu để các anh chị em nhìn thấy, để những chị em thấy được cái ưu việt của cái nền tảng phần cứng của Pi nó đang có. Nhiều người nói với tôi là mạng blockchain thì đồng tiền mã hóa nào cũng có chứ làm gì có phải Pi. Đúng rồi, đồng tiền mã hóa nào cũng có, nhưng để được mạnh mẽ như Pi, để được khổng lồ như Pi thì bây giờ chỉ có một mình Pi có. Chứ còn các mạng khác, ví dụ như blockchain của Bitcoin đâu khoảng hơn 12.000 nốt gì đó, ETH khoảng 30.000 nốt, mới bằng 1/10, 1/20 của Pi thôi. Và tốc độ bây giờ thưa với các anh chị em là cái hệ thống phần cứng này của Pi này mỗi ngày tăng trung bình khoảng 1.000 máy. Thì đấy là một cái điều mà rất là vô giá. Như vậy đấy, xét về yếu tố tận dụng về tài nguyên, máy móc, tận dụng về năng lượng, tận dụng về nhân lực thì con số này cực kỳ lớn. Đúng, nó là một cái nền tảng công nghệ phần cứng để phục vụ cho một dự án toàn cầu, chứ không phải là phục vụ cho một doanh nghiệp, một cơ quan, một tổ chức hay một nhóm người. Và đó là sự khác biệt Pi đã tạo được đến lúc này. Đó là cái nền tảng phần cứng. Chúng ta sẽ nói về cái phần thứ hai trong cái cơ sở về công nghệ này. Họ có cái cơ sở về công nghệ này thì ta phải nói đến phần thứ hai, đó là công nghệ về phần mềm. Cái mạng blockchain mặc dù xây dựng ra đấy, hoành tráng đấy, to lớn đấy, nhiều đấy, vĩ đại đấy, nhưng nó chỉ là cái thân xác thô kệch thôi. Nó sẽ vô nghĩa nếu nó thiếu đi một cái hệ điều hành. Thế thì công nghệ phần mềm của blockchain thì nó được coi như bộ não của mạng Pi. Thực ra tất cả các cái tiền mã hóa khác nó cũng đều có cái công nghệ phần mềm như Pi. Nhưng tôi nói cái hướng đi của Pi và cách làm của Pi thì nó thực sự là một bộ não vĩ đại trong tương lai. Nó sẽ là giáo sư cho cả thế giới này. Nói về câu chuyện này thì nó lại liên quan đến trí tuệ nhân tạo, AI, phải không ạ? Nếu ai đã từng dùng Google từ những năm 2000 đến 2000 khoảng từ 2000 đến 2003 đến 2005 gì đó. Lúc đó tôi là người cũng thường xuyên tra Google để tìm thông tin nghiên cứu về khoa học.
Thì thực sự thưa với quý vị là lúc đó Google như một đứa trẻ, thậm chí để tra được một thông tin ấy là phải ghi rõ tên miền. Ví dụ như muốn tìm một cái gì đó là phải ghi rõ là facebook.com thì nó mới tra được Facebook. Chứ còn gõ mỗi từ Facebook thì chưa chắc đã có. Cái thời điểm đấy cái cơ sở dữ liệu của Google nó không có nhiều đâu. Thế nhưng bây giờ Google thì như một vị giáo sư, quý vị hỏi cái gì Google cũng có. Và Pi cũng sẽ đi theo hướng này để nó biến cái trí tuệ nhân tạo, tức là nó sẽ khiến cho cả thế giới này, tất cả chúng ta hàng ngày tương tác với Pi là đang chính là huấn luyện cho cái công cụ trí tuệ nhân tạo của Pi, cũng như giống như của Google đấy, là huấn luyện cho nó hiểu được, biết được thói quen rồi tâm lý rồi xu hướng rồi rất nhiều yếu tố khác. Đây là một điều mà cực kỳ quan trọng và chắc chắn Pi cũng đi theo hướng này, nhưng ở một level cao hơn, đó là chạy trên một mạng phân tán với những cái thuật toán nhanh hơn, mạnh hơn và không ai kiểm soát. Đấy là hướng đi của cái công nghệ phần mềm của Pi, nó khác biệt lắm đấy. Những cái này tôi tin rằng là những anh chị em nào hiểu về công nghệ, hiểu sâu về công nghệ đấy thì tôi cho rằng là anh chị đó sẽ rất hiểu. Còn bản thân tôi thì tôi chỉ hiểu về ý nghĩa của nó đối với cuộc sống của tôi với của mọi người xung quanh tôi thôi. Và cái phần mềm của Pi nó được, cái bộ não của Pi ấy, nó được xây dựng nên bởi chuyên gia hàng đầu về công nghệ blockchain trong lĩnh vực tiền mã hóa. Và cái sức chứa của bộ não này thì vô cùng ghê gớm. Nó càng ngày càng mở rộng. Như nãy cái phần cứng tôi nói đấy, mỗi ngày có hơn 1.000 máy được dung nạp vào, được kết nạp vào cái hệ thống chờ của blockchain Pi. Pi có toàn quyền quyết định là có dùng hay không dùng. Thưa với quý vị là một cái số lượng khủng khiếp. Và dung lượng chứa của bộ não này thì cũng càng ngày càng lớn mạnh theo sự lan tỏa của cộng đồng. Khi lợi ích của cái mạng Pi nó mang lại càng lớn ấy, thì bộ não này cũng lại sẽ có dung lượng càng cao. Nó cứ theo cái quy luật phát triển song hành đó, cái gọi là quy luật thuận như vậy, nó phát triển lên. Tôi hình dung là nó còn mạnh hơn cả virus corona trong cái đợt vừa rồi, phải không ạ? Thực sự đấy, nó mạnh lắm, nó lây lan tỏa khủng khiếp. Thế thì cũng như các đồng tiền mã hóa khác thì Pi cũng là cái đồng tiền mã hóa chạy trên nền tảng blockchain. Về công nghệ này ấy, tôi không hiểu sâu thì có thể tôi phân tích không được chi tiết. Tuy nhiên ấy, góc nhìn của tôi ấy, thì Pi sẽ khắc phục được các cái nhược điểm của các nền tảng cũ. Ví dụ như là đối với Bitcoin với ETH này, tốc độ giao dịch chậm này, rồi rất là nhiều yếu tố khác. Cái này tôi không tìm hiểu sâu về cái sân chơi đó, chứ cũng không phải là ngành đâu, tôi gọi đấy là cái sân chơi thôi. Nhưng mà nó không bảo đảm được về cái tốc độ giao dịch rồi nó kia, bảo mật rồi đồng thuận rồi, phân tán rồi các thứ nó cũng có đấy, nhưng cái tốc độ giao dịch nó kém. Và đặc biệt là cái hướng đi của nó thất bại trong cái việc trở thành tiền rồi, bị thao túng rồi, cho nên nó không ok. Thì phần này anh chị em tìm hiểu thêm. Và vì sao tôi lại khẳng định rằng Pi đã khắc phục được những nhược điểm của nền tảng cũ này? Thì chúng ta biết rằng cái người mà đứng ra làm cái dự án này là một người tôi cho rằng khá đặc biệt. Bản thân Nicolas là một người chuyên sâu về lĩnh vực này. Trong cả sự nghiệp của ông ấy thì chỉ có xoay quanh việc nghiên cứu, học tập, giảng dạy. Cả sự nghiệp đấy của mình chỉ liên quan đến cái chủ đề này. Tất cả các luận án của ông ấy xây dựng ấy thì chỉ xoay quanh một chủ đề này mà thôi. Tôi tin rằng Nicolas là một người xuất sắc trong cái triết lý nhất nghệ tinh nhất thân vinh mà các cụ ta vẫn nói. Hay nói như Lý Tiểu Long ấy thì ông ấy nói này: tôi không sợ người có 1000 cú đá, mà tôi chỉ sợ người có một cú đá nhưng họ đã thực hiện lại cái cú đá đó 1000 lần. Tức là nó đáng sợ như thế này. Nói về đáng sợ này, tức là cái người ta thực hiện cái cú đá đó đấy, người ta nói cho chúng ta biết rằng tôi sẽ đá vào cổ anh, nhưng mà cái cú ra đòn nó quá nhanh và quá mạnh đi, mặc dù biết được trước, được thông báo rồi nhưng không đỡ được. Thì trong cái trường hợp này Nicolas cũng vậy, gần như ông ấy nói với thế giới rằng tôi sẽ làm việc này, nhưng với cái sự xuất sắc của mình ấy thì ông ấy đã chuẩn bị gần như là hoàn thiện trọn vẹn hết. Và khi ông ấy xuất chiêu thì đối thủ biết là bị xuất chiêu nhưng cũng không đỡ được. Có lẽ phải đạt đến cái level này, đạt đến cái trình độ này thì ông ấy mới dám đụng vào một đứng ra đụng vào một cái miếng bánh về tài chính, một cái miếng bánh mà nó thuộc gọi là nó là bảo vật của từng quốc gia, nó là công cụ chủ yếu trong mọi cái cuộc đàm phán, nó là cái nguồn lợi khổng lồ của những tài Việt, của những con cáo già về ngành tài chính. Ông ấy dám động vào cái này, tức là ông ấy đã phải là người thực sự tự tin, thực sự xuất sắc. Như Lý Tiểu Long nói là cái cú đá của ông ấy đã xuất hiện, ông ấy đã thực hiện hàng ngàn lần rồi. Bây giờ ông ấy có thông báo cho đối thủ biết rằng tôi sẽ thực hiện cú đá này vào đúng vị trí này của anh, biết đấy nhưng vẫn không đỡ được. Đấy, tôi nghĩ là phải là đến cái cỡ đó thì Pi mới có được những cái giá trị đến ngày hôm nay. Anh em chúng ta
đang là người đang được từng ngày hưởng lợi từ nó. Đấy là cái nền tảng thứ hai nói về công nghệ phần mềm. Cái bộ não này tôi rất là tin tưởng. Tôi tin tưởng bộ não này cực kỳ luôn. Và tôi nghĩ rằng nó sẽ là một cái bộ não tới đây ấy, thực sự vĩ đại. Nếu không kiểm soát được nó, thậm chí nó còn kiểm soát lại chúng ta. Khi mà cả thế giới kết nối lại, vạn vật kết nối lại với nhau. Đây là một cái chủ đề rất là thú vị. Nếu mà anh chị em nào đã xem một số bộ phim, có một cái nhân vật mà cuối cùng là phải vào phá hủy cái lõi trung tâm của nó mới phá hủy, chứ còn không thì nó khống chế cả thế giới đấy. Máy móc AI nhân tạo ấy. Nền tảng thứ ba ở đây trong cái phần cứng ấy, đó là nền tảng về internet. Thế thì để Pi trở thành đồng tiền chung toàn cầu, trở thành đồng tiền bất khả xâm phạm, để Nicolas có thể triển khai được hoàn thiện một cách gọi là cái ý tưởng của mình một cách hoàn hảo, thì phải cần có một hệ thống internet đủ mạnh, đủ độc lập để gánh vác cái trách nhiệm này. Và có lẽ là một cái nền tảng internet nó cũng phải có cơ chế hoạt động gần giống mạng blockchain ấy. Tức là nó cũng không phụ thuộc vào đường truyền hay một hệ thống máy móc độc lập nào. Nếu nó vẫn phụ thuộc vào đường truyền, nó vẫn bị chi phối. Nếu nó vẫn phụ thuộc vào một cái máy móc độc lập nào, nó vẫn bị tấn công. Thế cho nên là nó phải hoạt động theo cơ chế là hỏng chỗ này sẽ có chỗ khác thay thế, hỏng cái này thì sẽ có cái khác thay thế. Cho nên nói về cái hệ thống internet này đấy, thì chúng ta phải đề cập đến hai hệ thống mà hiện nay tôi biết. Đó là hệ thống internet vệ tinh và internet of things. Thì để nói rõ về cái hệ thống internet vệ tinh và internet of things này đấy, thì ta phải xem lại, chúng ta cùng nhắc lại một chút về cái hệ thống internet hiện nay. Hệ thống internet hiện nay của chúng ta đang hoạt động dựa trên cái hệ thống đường truyền là cáp quang là chủ yếu, cùng với hệ thống không dây, nhưng nó phải thông qua một hệ thống V3. Hệ thống V3 đó được rải khắp các nơi bởi các nhà mạng, đồng thời nó phải được cung cấp nguồn thông tin, dữ liệu, tín hiệu từ hệ thống cáp quang. Cái hệ thống internet này thì vẫn có thể được kiểm soát. Nếu như một chính phủ nào đó mà muốn từ chối Pi, họ có thể vẫn can thiệp được thông qua việc ngắt kết nối internet với thế giới trong một thời gian nhất định nào đó. Họ chấp nhận, bởi vì nói chứ ảnh hưởng đến cái tiền tệ của một quốc gia nó không phải là nhỏ. Cho nên họ chấp nhận là ngắt kết nối internet với thế giới, hoặc là kiểm soát thông qua những cái máy chủ trung tâm nào đó, thành phần nào, hoạt động gì mới được chạy qua đấy. Thì lúc này là Nicolas sẽ thất bại, sẽ không trở thành đồng tiền chung toàn cầu được. Thế cho nên để đáp ứng được cái yêu cầu của Nicolas, để một cái mạng internet mà thực sự xứng tầm với cái bộ óc vĩ đại, thì chúng ta cần phải đáp ứng được các cái yêu cầu mà cái nền tảng đó đặt ra. Thế thì nền tảng internet vệ tinh là có thể đạt được. Nền tảng internet of things thì có thể đạt được. Nền tảng internet vệ tinh thì chúng ta hiện nay trên thế giới tôi thấy mới chỉ có một mình Elon Musk là phóng đáp ứng đủ. Chứ còn các quốc gia nó cũng chỉ có mỗi Mỹ là nhiều nhất thôi. Còn các quốc gia thì phục vụ nhiều thứ lắm, từ vệ tinh phục vụ về nghiên cứu khí tượng, về quốc phòng an ninh, về tất cả các thứ, người ta sẽ không cho chạy cái nền tảng này đâu. Và đến nay đấy, cả thế giới chỉ có một mình Elon Musk phóng vệ tinh lên quỹ đạo vài nghìn cái để phục vụ cho cái việc triển khai này thôi. Thế còn nền tảng internet of things thì rất là nhiều người, chúng ta cũng nghe về khái niệm, cũng nghe nói. Ở đây chúng ta hiểu nôm na là các vạn vật kết nối. Thì hiện nay tôi biết có hai cái dự án, một là dự án iHub Global, hai là cái dự án Pando Project. Hai cái dự án này thì họ cũng đi theo hướng internet of things, tức là họ xây dựng phần mềm và họ kết nối tất cả các máy tính và các cái trang thiết bị, các cái đồ dùng trong nhà với nhau. Họ không cần thông qua cái hệ thống mạng internet của toàn cầu nữa. Tất nhiên giai đoạn đầu thì họ cần, nhưng sau này họ không cần nữa, mà họ kết nối với nhau thông qua cái sóng ở tần số sóng vô tuyến hoặc là sóng của Bluetooth thôi. Đó là hai cái mạng mà tôi nghĩ rằng tới đây sẽ triển khai đáp ứng được. Thế thì hiện nay tôi biết có 3 mạng đó đang vận hành rồi, nhưng chỉ có mạng internet vệ tinh của Elon Musk là chưa có đồng tiền điện tử riêng thôi. Còn lại các cái mạng khác ấy, thì tôi thấy rằng họ xây dựng và họ đều xây dựng cái đồng tiền điện tử riêng của họ. Tôi cũng đã nghiên cứu rất là nhiều về những cái đó, nhưng mà tôi thấy rằng cách triển khai của họ không ok. Họ vẫn kêu gọi đầu tư, vẫn còn là manh mún, vẫn còn tư duy chộp giật, cho nên tôi đã từ chối, tôi không tham gia. Thì tôi chỉ tham gia mỗi Pi và nghiên cứu về Pi. Thì đấy là cái cơ sở thứ nhất về công nghệ. Thưa với anh chị em, với chừng đó về công nghệ để làm nền tảng cho cái xây dựng cái giá trị của Pi ấy, tôi tin tưởng rằng chỉ chừng đó thôi, nó đã khẳng định được Pi là số 1. Rồi ok, ta sẽ nói về cái cơ sở thứ hai, đó là cơ sở về chiến lược. Trên thế giới này người giỏi về kỹ thuật công nghệ như Nicolas, tôi nghĩ rằng cũng có, chứ không phải là Nicolas là số 1. Gọi là nằm trong top đầu thôi, Nicolas cũng chỉ là người nằm trong top đầu thôi, chứ còn người giỏi về công nghệ nhiều lắm. Israel cũng rất giỏi,
Trung Quốc cũng rất giỏi, Ấn Độ cũng rất giỏi, Nhật Bản cũng rất giỏi và rất nhiều. Thậm chí ngay cả Việt Nam của chúng ta. Việt Nam của chúng ta ngay từ những năm 90 tôi biết có một cậu bé mới học cấp 3 thôi mà hack vào những rất là nhiều cái ngân hàng để lấy tiền. Những năm đó về internet, về công nghệ nó thông tin nó còn ít lắm. Thế mà cậu bé chỉ có mày mò đang học cấp 3 thôi, hack vào ngân hàng lấy tiền đi sang tận Singapore chơi. Và bị bắt cũng tại Singapore khi đang hack vào một ngân hàng ở bên đó. Thế thì cái câu chuyện là cái người giỏi về công nghệ thì không thiếu, nhưng người giỏi về chiến lược thì thưa với các anh chị, trên thế giới này đếm trên đầu ngón tay. Tôi nói thật, người giỏi về chiến lược thường phải đứng là những người ở mức độ cỡ quốc, gọi là cấp nguyên thủ quốc gia, cấp chủ tịch những tập đoàn xuyên quốc gia, cỡ như là hoặc là những vĩ nhân, ví dụ như là Stalin, như Bác Hồ, như là Thành Cát Tư Hãn. Đó mới là những người giỏi về chiến lược. Chứ còn giỏi về kỹ thuật, giỏi về công nghệ, thế giới là nhiều lắm. Thôi tạm thời trong buổi hôm nay ấy, thì tôi nói cái cơ sở chiến lược họ đã làm khá tốt. Thì đầu tiên cái chiến lược họ làm đó là gì? Họ đã làm được là gì? Một là tạo nên một cộng đồng tin tưởng và nhiệt huyết, giống như cái giá trị về thương hiệu hôm trước tôi nói đấy, cả một cộng đồng tin yêu mạnh mẽ. Cái thứ hai, họ loại được cái anh phùng bàn phím chỉ thích nói cho sướng miệng chứ không có niềm tin. Cái thứ ba nữa là qua mặt được những con cáo già trong những tập đoàn tài phiệt về tài chính. Cái thứ tư, họ ngăn chặn được cái việc copy ý tưởng của dự án. Cái thứ năm, họ thâu tóm được những nền tảng đang là vua công nghệ và internet hiện nay. Cái chủ đề về chiến lược ấy, nếu mà phân tích kỹ nó rất là hay, rất là rộng, rất là nhiều thú vị, thì tôi sẽ dành riêng một video để nói về chủ đề này. Nhưng để mà tạo ra 8 cái giá trị vô hình 8 giá trị vô hình và 2 cái giá trị hữu hình hôm trước tôi nói ấy, thì nó vẫn phải cần về cái cơ sở chiến lược. Tôi nói cơ sở chiến lược là cơ sở quyết định, chứ còn cái nền tảng về công nghệ kia tôi nói thật, bây giờ nước nào nó cũng xây dựng được. Trình độ của các nước cỡ tèng như Việt Nam chúng ta cũng xây dựng được, chứ không phải không có. Nhưng chỉ có mỗi cái internet vệ tinh là không được thôi, nhưng internet of things là cũng có thể triển khai. Cho nên cái cơ sở về chiến lược này mới là cái điều quan trọng. Thì tôi sẽ dành riêng một cái chủ đề về một cái video về nói về cái vấn đề này. Ok, chúng ta sang cái cơ sở thứ ba, nói về cộng đồng. Cái cơ sở về cộng đồng, để xem cộng đồng của Pi có giúp Pi thành công hay không, thì chúng ta cùng phải phân tích sâu cái chất lượng của cộng đồng này. Chứ còn chúng ta cứ bảo là Pi có cộng đồng, nhưng mà cơ sở nào, làm sao mà cái cộng đồng ấy giúp được Pi? Đâu cũng có cộng đồng, bất cứ cái tổ chức nào họ cũng có cộng đồng đấy, rất nhiều đấy. Zalo cộng đồng nhiều chứ, hàng chục triệu. Facebook tính bằng đầu tỷ, Google cũng thế, nhiều cộng đồng lắm. Nhưng cái cộng đồng của Pi nó khác như nào, nó như thế nào? Rồi kể cả các đồng tiền điện tử khác cũng có cộng đồng, cũng có hệ sinh thái. Tôi tìm thầy hiểu thì thấy các bạn ấy cũng nói rất là nhiều về cái đó. Nhưng tại sao Pi nó vẫn thành công hơn? Thì chúng ta phải phân tích cái chất lượng của cộng đồng của Pi. Thì Pi đấy, đến cái thời điểm hiện tại này thì họ đã có được một cái cộng đồng đủ lớn. Tôi cho rằng nó tương đương với một quốc gia. Nói như hôm trước đấy, phân tích về chất lượng cộng đồng này hơn một quốc gia cỡ như Việt Nam. Nếu ngay từ đầu mà chúng ta nhìn thấy được rõ cái chiến lược triển khai của họ, thì dù cộng đồng chưa có, chúng ta cũng có thể tin tưởng vào sự thành công của dự án. Tức là ý tôi nói ở đây là không phải bây giờ nhìn thấy 50 triệu người đó chúng ta mới khẳng định cơ sở về cộng đồng là cộng đồng là cơ sở để giúp Pi thành công. Nếu như thực sự chúng ta nghiên cứu sâu về chiến lược của dự án này, chúng ta nghiên cứu đầy đủ về cái điều kiện của dự án này, thì kể cả ngay lúc họ chưa có bất cứ một ai, tôi cũng dám tin tưởng rằng họ vẫn khẳng định rằng họ sẽ thành công. Và thực sự tất cả các bạn làm mốt Pi của Việt Nam cũng như trên thế giới, chắc chắn các bạn phải nhìn thấy điều này. Các bạn đã biết tâm huyết công hiến suốt 3 năm qua, đặc biệt các bạn làm mốt hỗ trợ cho các cái hệ thống. Thực sự là mình rất là nể phục họ. Họ đã có tầm nhìn tốt, họ đã có những cái tư duy rất là tốt, và họ đã nhận ra giá trị rất là tốt. Và họ tuân thủ cái triết lý và cái cách làm việc, cái phong thái của đội ngũ Pico Team nói rất ít. Thực ra các cái thông tin mà chúng ta nghe được ở trên mạng xã hội, trên cộng đồng ấy, chủ yếu là do pioneer của chúng ta tự suy đoán, tự xây dựng lên thôi. Chứ còn những cái thông tin của các mốt công bố rất là chuẩn mực, rất là chính trực, đúng cái triết lý giá trị như là Pico Team họ đã nói. Thế thì khi nói về cái cơ sở cộng đồng như vậy đấy, thì chúng ta phải phân tích và xét sâu. Thì chúng ta thấy thế này, tại sao tôi nói là ngay cả chưa có ai trong cộng đồng này vẫn có thể khẳng định nó thành công, khẳng định Pi thành công, khẳng định Pi tạo ra giá trị, là bởi vì thế này này. Ngay cái triết lý lấy con người làm trung tâm đó, nó đã thể hiện vai trò của cộng đồng đối với dự án này rồi. Cứ lấy con người làm trung tâm thì sẽ thành công. Chính vì Pi
lấy cái vai trò con người làm trung tâm, cho nên họ đã làm tất cả vì con người, họ đã làm tất cả vì cộng đồng đối với dự án này. Thế thì chúng ta thử nhìn lại một cái bản chất của một số dự án khác đi. Họ không làm vì cộng đồng, họ không lấy con người làm trung tâm, thì họ lấy cái gì? Nếu tôi nói như vậy thì quý vị sẽ hỏi tôi là thế thì chúng tôi làm kinh tế hoặc là các cái doanh nghiệp họ không lấy con người làm trung tâm thì họ lấy cái gì? Xin thưa với quý vị, có rất nhiều dự án, ngay cả Bitcoin, ngay cả ETH và rất nhiều dự án đồng tiền điện tử khác, họ làm là vì lợi ích nhóm hoặc vì tư lợi cá nhân. Cho nên những cái dự án về kinh tế mà làm vì lợi ích nhóm hoặc tư lợi cá nhân ấy, thì thường nó sẽ đi theo quy trình như sau ạ. Cái đầu tiên là họ sẽ dốc tiền đầu tư xây dựng hoàn thiện dự án, nghe rất là hoành tráng, bài bản, viết các cái triết lý rồi tầm nhìn, sứ mệnh, giá trị, rồi là kế hoạch, mục tiêu, chương trình, sơ đồ tổ chức, nghe nó hoành tráng lắm. Cái đầu tiên là những cái dự án mà làm vì lợi ích nhóm hoặc tư lợi cá nhân họ sẽ làm như vậy. Sau đó là họ đang triển khai marketing để đưa cái thông tin dự án đó đến với cộng đồng. Chúng tôi sẽ tạo ra giá trị gì trong tương lai ABC, rất là nhiều lắm. Khi chúng ta mới nghe là những cái thông tin họ cung cấp là sướng lắm, cảm xúc lên, cảm thấy hừng hực khi thế. Tuyệt vời, dự án tuyệt vời, dự án thực sự là tuyệt vời. Sau đó có thể họ sẽ xây dựng một đàn chim mồi. Tôi đã thế nọ, tôi đã thế kia, tôi đã đầu tư vào bao nhiêu, tôi đã đầu tư vào bao nhiêu. Cái này không phải riêng đa cấp đâu ạ. Tất cả mọi việc, chẳng qua cái thằng đa cấp ấy nó làm một cách thô quá thôi thì chúng ta nhìn thấy, chứ còn tất cả các dự án khác cũng thế. Âm thầm tạo ra những chim mồi một cách vô tình hoặc hữu ý, nó đều có kịch bản hết. Xong bắt đầu đánh vào cái lòng tham hay là cái mưu cầu lợi ích của con người. Sau cái bước cuối cùng là kêu gọi cộng đồng tham gia. Đầu tiên là quan tâm đến sản phẩm, thử nghiệm sản phẩm, rồi sử dụng trải nghiệm sản phẩm dịch vụ trải nghiệm 1 lần, 2 lần, rồi trở thành khách hàng lâu dài. Đó là cái chu trình của tất cả các loại hình kinh doanh, chứ không phải đa cấp, không phải mỗi đa cấp đâu. Chẳng qua là cái anh đa cấp ấy là anh ấy thể hiện một cách trực diện quá, nó lộ liễu thôi. Chứ còn các mô hình khác chẳng qua nó ẩn sâu vào thôi, nhưng nó đều đi theo quy trình này. Và một số cái mô hình này ấy, thì thường nó chỉ hướng đến lợi ích nhóm và tư lợi cá nhân. Chứ còn các dự án về cộng đồng nó không thế. Từ những cái đặc điểm chung của dự án cái điều tôi phân tích đó, từ những cái điều mà tôi phân tích đó ấy, thì chúng ta thấy là đặc điểm chung của những dự án mang tư lợi cá nhân đó là: đầu tiên là muốn cộng đồng đầu tư càng nhiều càng tốt. Thứ hai nữa là luôn luôn có chiêu bài đánh vào lòng tham, hoặc ít nhất thì cũng cố gắng nêu bật giá trị sản phẩm, dịch vụ mà tự dự án đó mang lại để tác động vào cái mưu cầu chính đáng, cái nhu cầu thực sự của con người. Tất nhiên là họ kinh doanh thì họ có lãi, không sao cả. Cái việc này tôi không phải là phê phán. Tôi chỉ nói về sự thật nó đang diễn ra như vậy thôi. Chứ còn tôi không phê phán, vì bản thân tôi cũng kinh doanh và tôi cũng phải làm như vậy. Nhưng nếu như tôi mang lại giá trị cho mọi người chuyển tiền cho tôi, đấy là một cái việc rất là bình thường. Ở đây tôi không phê phán mà chỉ nói ở đây là góc nhìn là chúng ta nhìn sự thật. Có thể là quá trình tôi nói thì cái cảm xúc nó lên một chút thì có thể mọi người sẽ cảm thấy là cái giọng nó gay gắt, nhưng không phải. Chúng ta nhìn ở đây là nhìn sự thật chứ không phải phê phán. Còn Pi thì họ đi theo con đường khác. Các bạn thấy không ạ? Quý vị thấy không ạ? Họ nói rất là chừng mực, rất là khiêm tốn, chỉ có làm và làm. Thường thì chúng ta thấy kết quả họ làm được luôn luôn tốt hơn những gì họ nói rất nhiều. Và so với cái việc mà ban hành ra một cái kế hoạch tổng thể, những cái gì sâu ra rất là nhiều như các dự án khác ấy, tức là các dự án khác quá trình marketing ấy, thường họ nói là họ có một ấy, thì thường khiêm tốn nhất thì họ cũng phải nói họ có một. Còn có những dự án mà họ có một họ nói lên 10 cơ mà. Nhưng riêng cái anh Pi này thì tôi thấy là họ có rất nhiều nhưng họ lại chỉ nói rất ít, đúng không ạ? Đấy là một điều mà thực sự là tôi nể. Lại nói cái chuyện mà họ có rất nhiều, họ nói rất ít ấy, thì tôi phải nói thế này. Ví dụ như cái nền tảng công nghệ về phần cứng, về phần mềm, tất cả những cái gì liên quan kỹ thuật ấy, thì họ đã chuẩn bị xong hết rồi. Thế nhưng mà những giai đoạn anh em đầu tiên cài Pi ấy, là ví là không có này, Pi Pro là không có, rất nhiều thứ không có. Nhưng tôi khẳng định với các anh chị em là những thứ đó họ có xong hết rồi. Chẳng qua họ triển khai theo cái lộ trình mà họ viết ra cho nó hợp tình hợp lý thôi. Và hơn nữa nó còn cái việc đó nó còn liên quan đến cái bí mật như tôi nói đấy, gọi là không để tiết lộ dự án. Thế cho nên là đấy là những cái điều mà thực sự anh chị em phân tích kỹ, nhìn kỹ đi. Sau tôi không hiểu tại sao các dự án khác tôi quan tâm tôi không phân tích kỹ như vậy, nhưng đối với Pi tôi phân tích khá là kỹ và chi tiết đến từng hình ảnh một, thậm chí là từng động thái một. Đó là như vậy. Đấy là nói về cái chất lượng của cộng đồng. Thì đầu tiên là chúng ta sẽ nói về cái cách thức mà Pico Team nói làm cộng đồng nó như thế nào. Cái triết lý của Pico Team, triết lý về con người đấy, nó là như thế đấy.
Và chính vì cái triết lý tuyệt vời này cho nên hiện tại họ đã có cộng đồng khoảng 30 triệu người gọi là tin tưởng, rất là tuyệt vời. Tôi cho rằng bây giờ phải là 50 triệu rồi, vì 30 triệu công bố lâu lắm rồi. Thế thì so với các cộng đồng khác thì cộng đồng này chất hơn nhiều, giá trị hơn rất là nhiều. Ví dụ đối với các mạng xã hội nhé, thì mục tiêu của người dùng mạng xã hội là gì? Chúng ta vào đấy chém gió, vào đấy đăng lên cả những cái status cảm xúc rồi thế nọ kia, gọi là kết bạn để giao lưu cho vui thôi. Không, chúng ta không có mục tiêu gì lớn lao gì ở cái mạng xã hội cả. Cho nên Facebook mặc dù có hàng tỷ người đấy, nhưng cái tác dụng duy nhất là có thể làm được đó là chạy quảng cáo. Facebook cũng thất bại trong việc triển khai tiền điện tử. Facebook có đấy nhưng không triển khai được vì thiếu nhiều thứ, và chất lượng cộng đồng của Facebook không thể dùng được, nó quá ô hợp, không dùng được. Và cuối cùng cái đồng tiền của Facebook, tôi khẳng định với anh chị em là rồi lào cau leo queo liệu có lên được không. Đến bây giờ tôi vẫn thấy im hơi nặng tiếng, chưa có gì đổi mới cả. Đấy. Ví dụ như thứ hai nữa mà nó gần nhất với Pi, đó là cộng đồng tiền mã hóa trước đây, trước khi có Pi. Nhưng thực sự đó là cái cộng đồng tất cả họ tham gia vào đó với tư lợi cá nhân, vì lợi ích nhóm của họ, không phải vì cộng đồng. Còn cái cộng đồng 30 triệu, 50 triệu, những cái người mà được gọi là pioneer, thì cho dù đa phần họ là người nghèo, đa phần là người chưa hiểu biết về blockchain, chưa hiểu biết về tiền mã hóa, nhưng với chiến lược cái cách làm của Pi, họ đã giải quyết hầu hết những vấn đề này rồi. Và thực tế chúng ta thấy này, các bạn thử ngồi nhẩm thống kê lại xem trên YouTube bây giờ có bao nhiêu video đang nói về Pi. Tôi thấy rất là nhiều, có những video nó hàng chục, hàng trăm ngàn lượt xem. Mỗi cái video cứ 10 phút, 15 phút. Các bạn thử nhân ra xem, đã có bao nhiêu giờ xem video trên kênh YouTube, đúng không ạ? Nó có hàng triệu, hàng tỷ giờ xem rồi. Và có bao nhiêu ngàn lượt xem. Nếu nói về góc độ giáo dục đào tạo ấy, thì đây là một cái thời lượng giáo dục đào tạo tuyệt vời. Nếu như Pico Team mà bỏ công bỏ sức, hay một công ty hay một tập đoàn nào đó mà bỏ công bỏ sức đi đào tạo về cái này, quả nhiên là không sức nào làm nổi. Thực sự tuyệt vời. Một cái cách phát huy sức mạnh của cộng đồng đến nỗi mà cứ càng nghĩ, càng xem, càng nhìn thì càng phân tích thì càng nể phục. Ngay cả cái việc này thôi, họ đã biết cách sử dụng sức mạnh của cộng đồng để giải quyết những cái khuyết điểm, khiếm khuyết của cộng đồng mình, để cộng đồng đó trở nên ưu việt. Và thực tế ngay tại thời điểm này, các bạn kiểm soát lại xem, các bạn ngồi suy ngẫm lại xem, thì dù ít dù nhiều, tất cả những người đã là pioneer chân chính, tin tưởng, tin yêu mến Pi, thì họ đã được đào tạo kiến thức về tiền tệ, kiến thức về ứng dụng công nghệ vào hoạt động tiền tệ. Và có những người sẽ được đào tạo sâu, có những người tìm hiểu sâu. Và bản thân tôi cũng là một trong những người đó. Thưa với các anh chị, trước khi nói về những cái kiến thức như này, lúc đó tôi chỉ có kiến thức về kinh doanh của một ông chủ doanh nghiệp, với tư duy tầm nhìn khoảng 5 năm, 10 năm thôi. Nhưng được tiếp xúc với Pi, được làm việc với Pi, được tìm hiểu về Pi, nó đã mở rộng cái tầm nhìn tư duy chiến lược của tôi rất nhiều. Và tôi đã nhìn thấy ra được, học hỏi rất nhiều từ Pi. Và bản thân tôi cũng phải biết ơn điều đó và có được những cái kiến thức mà tôi chia sẻ với quý vị ngày hôm nay. Đấy là vấn đề rất là tuyệt vời, thưa quý vị. Cái thứ hai, ngay tại thời điểm này thì tất cả các pioneer, họ đã cùng nhau xây dựng lên một cái nền tảng có sức mạnh thống trị thế giới, đó là tiền tệ. Cái điều này các cộng đồng khác không có, Bitcoin không có, ETH không có, các cái sàn Binance không có, tất cả các sàn khác không có được các bạn ạ. Và đặc biệt như video trước tôi đã chia sẻ đấy, thì Pi đã chiếm được niềm tin yêu, chiếm được niềm tin, chiếm được tình yêu của hàng chục triệu trái tim của rất nhiều quốc gia, dân tộc, ngôn ngữ, văn hóa khác nhau trên thế giới. Tất cả những cái con người xa lạ chưa từng biết nhau, thậm chí là đã từng thù nghịch với nhau, tự nhiên hội tụ theo cùng một triết lý, theo cùng một mục tiêu. Đó là thứ mà Pico Team muốn gửi gắm lại với cộng đồng, muốn gửi gắm cho tất cả chúng ta. Cái này không phải tôi nghĩ ra đâu, quý vị hãy nhìn lại mà xem, nhìn lại sự gắn kết của cộng đồng mà xem. Tự nhiên có người đi tình nguyện cài nốt cho người khác, hướng dẫn cài Pi một cách say mê nhiệt tình và nói theo cái lý luận giữ nước của ông cha ta ấy, thì tôi thấy cái câu mà đẩy thuyền cũng là dân, lật thuyền cũng là dân rất là đúng trong trường hợp này. Pi đã có cộng đồng, thực sự Pi có cộng đồng, một cộng đồng rất chất lượng. Người ta nói rằng có cộng đồng là có tất cả, không có cộng đồng thì giỏi mấy cũng thành phế nhân. Và thực sự Pi đã có cộng đồng, không những thế lại là một cộng đồng chất lượng, có chủ đích, hướng về một đích giá trị. Tự nhiên cái cộng đồng đó được truyền thông, được truyền cảm hứng, được giáo dục một cách rất là vô thức để trở nên nhân văn hơn, để trở nên đoàn kết hơn, để trở nên hỗ trợ nhau hơn.
Tất nhiên nó không thể hoàn hảo được, thưa các anh chị, con người mà trong một lúc nào đó cũng chúng ta không thể làm được toàn diện. Nhưng tôi cho rằng tất cả những gì cộng đồng Pi đã làm được với xã hội, với cộng đồng nó quá tuyệt vời. Tôi phân tích như vậy để các anh chị em thấy rằng là những cái giá trị mà tôi nói hôm trước không lý do gì chúng ta không làm được. Chúng ta đã làm được rồi, đang làm được rồi và sẽ làm được nhiều hơn thế nữa. Thì đây là những cái điều, có 3 cái giá trị mà tôi muốn chia sẻ với anh chị em. Và cũng nhân đây ấy thì có nói thêm một cái tin cập nhật nữa thôi, là đã có rất nhiều ngân hàng được liên kết với hệ thống của Pi. Đây là điều mà tôi đã chia sẻ về ngân hàng số trong cái hệ sinh thái ấy, ở các video trước. Thực sự đây là một điều rất là đáng mừng, vừa mừng cho cộng đồng có thêm nhiều giá trị hữu ích, và nó lại càng củng cố những cái điều tôi nói vừa rồi đấy, là cái giá trị nữa lại được thêm vào, lại thêm một giá trị tuyệt vời nữa vào trong hệ sinh thái, trong cộng đồng của Pi. Vậy chốt lại vấn đề, hôm nay tôi đã cùng với quý vị bàn về 3 cơ sở để tạo nên những giá trị vô cùng tuyệt vời mà video trước tôi đã đề cập. Nói một cách có logic ấy, thì đây chính là một quy luật. Video trước tôi nói về quả, video ngày hôm nay tôi nói về nhân. Tại sao tôi không nói nhân trước mà tôi lại nói quả trước? Tôi nói quả trước để nói rằng chúng ta đã đạt được rồi, ta bàn về nhân sau cũng vẫn không muộn. Thế thì cái quan hệ nhân quả đó thực sự nó đang hiển lộ ngày càng rõ ràng hơn. Đó, thì cái này tôi rất mong anh chị em sẽ tiếp tục tìm hiểu sâu thêm để cái mối quan hệ nhân quả, có nhân, có quả rồi. Như trong đạo Phật gọi là duyên. Có duyên thì mới tạo, có nhân rồi mà không có duyên thì cũng không tạo ra quả. Thế còn nói về trong ngôn ngữ của Pi thì chúng ta sẽ nói thế nào ạ? Có kết quả rồi. Vậy thì tiến trình nào để từ cái nhân đó, từ cái cơ sở đó mà hình thành được cái kết quả của ngày hôm nay? Tôi sẽ chia sẻ với quý vị trong chủ đề tiếp theo về cái nội dung này. Và cũng xin thưa với các anh chị, những nội dung tôi chia sẻ hôm nay chỉ là một phần nhỏ, một phần rất nhỏ của tảng băng chìm mà tôi biết được về Pi. Hy vọng tôi sẽ có cái dịp chia sẻ sâu hơn với cộng đồng khi mà thời cơ cho phép. Quý vị có thể tiếp tục tìm hiểu, nghiên cứu, phân tích thêm những các yếu tố khác thì sẽ thấy còn rất nhiều điều nữa mà tôi chưa thể nắm bắt được, cũng như là trong cái bài chia sẻ như thế này cũng chưa thể nói được hết, thì anh chị em cũng có thể tìm hiểu thêm. Còn cái nội dung về cái chủ đề của video ngày hôm nay thì tôi sẽ xin tạm dừng ở đây. Trong chủ đề tiếp theo thì tôi sẽ chia sẻ với quý vị tiến trình hình thành giá trị của Pi nó diễn ra như thế nào, ý nghĩa của từng giai đoạn trong tiến trình đó như thế nào, và việc nắm bắt được cái tiến trình của việc hình thành nên giá trị của Pi sẽ giúp chúng ta có cái cách ứng xử như thế nào để cho nó phù hợp, để cho nó mang lại giá trị cho chính bản thân chúng ta và cộng đồng. Việc đó là không thừa đâu ạ. Nói một chút về cái việc tầm nhìn. Một người mà có tầm nhìn theo tháng ấy, thường là chỉ làm công ăn lương, chỉ biết rằng đến tháng sau có lương là đủ. Một người mà có tầm nhìn được một vài năm ấy, 5 năm ấy, thậm chí đến 10 năm ấy, thì người ta sẽ về thành lập doanh nghiệp, sẽ đi đầu tư, sẽ làm các cái việc có cái giá trị dài hạn hơn. Họ sẽ nhận được nhiều giá trị hơn và lợi ích hơn. Thì thường cái đối tượng đó họ sẽ về kinh doanh riêng, tự kinh doanh hoặc tự đầu tư. Thế còn có những cái người mà cái tầm nhìn họ lớn hơn một chút nữa, ví dụ như các lãnh đạo cấp tỉnh, cấp quốc gia, nguyên thủ các quốc gia, có thể là họ tầm nhìn là 30 năm, 50 năm. Và có những người xuất sắc hơn là 100 năm, hay chủ tịch các tập đoàn thì cũng như vậy, đặc biệt là các tập đoàn xuyên quốc gia thì cái tầm nhìn của họ cũng phải tương đương với nguyên thủ quốc gia rồi. Chỉ là trong lĩnh vực của họ thôi. Thì họ sẽ có những cái giá trị dài hạn hơn, có thể đến cả 50 năm, 100 năm. Chúng ta nhìn trước được cái gì, cái tầm nhìn của chúng ta đến đâu thì nó sẽ quyết định cái cuộc sống của chúng ta đến đó. Nó quyết định cách nhìn, cách làm việc, cách ra quyết định. Đấy là cái điều mà tôi muốn chia sẻ và nhấn mạnh thêm, để mong rằng là chúng ta sẽ cùng nhau kết nối, cùng nhau làm được những cái nó tốt hơn. Và trước khi kết thúc video thì cũng xin cung cấp cho anh chị em thêm một chút thông tin về Elon Musk. Một chủ đề tôi thấy là được chia sẻ và đồn đoán rất nhiều trên các trang mạng trong thời gian qua. Một chủ đề mà đa phần chúng ta rất muốn tin, đúng không ạ? Chúng ta rất muốn tin nhưng lại không dám tin. Đấy, nó có một cái nghịch lý là như vậy. Muốn tin nhưng không dám tin. Tôi tin là tôi nghĩ rằng là rất nhiều người như vậy. Vậy nên tôi xin nêu ra vài thông tin để quý vị cùng xem xét và tự đưa ra nhận định của cá nhân mình nhé. Có rất nhiều lời đồn đoán rằng ông này đứng đằng sau Pi. Vậy thì chúng ta phải tìm hiểu xem là có cơ sở nào mà dân tình đồn đoán om sòm như vậy. Tôi nghĩ rằng là không có lửa thì làm sao có khói. Vậy thì tôi cũng xin mạnh dạn cung cấp có mấy điều như sau. Thứ nhất, nếu nói về mạng Internet không dây toàn cầu thì không riêng gì Elon Musk có. Tất nhiên Elon Musk có lợi thế là Internet vệ tinh.
Còn ví dụ như iHoop Global hoặc là Pando Project và một số đơn vị khác ấy, thì họ cũng có mạng của riêng họ chứ, nhưng họ lại có đồng tiền mã hóa riêng, còn Elon Musk không có. Cái vấn đề thứ hai đấy, một mình Elon Musk không thể phóng được vệ tinh nhiều đến vậy đâu. Cái điều này nó còn liên quan đến an ninh chính trị, liên quan đến truyền thông của nhiều quốc gia lớn, liên quan đến bí mật quốc gia, rất là nhiều yếu tố. Thực sự là một mảng rất lớn. Nếu như thực sự Elon Musk chỉ một mình, tôi khẳng định không phóng được như vậy, không làm được đâu. Elon Musk cũng chỉ là một đại diện thôi. Cái thứ ba, Elon Musk ra mắt điện thoại mang tên Model P, nó có đầy đủ tính năng khai thác tiền mã hóa. Như vậy rồi mà ông này vẫn không có tiền mã hóa riêng. Cái thứ tư, xét về nguồn lực, Elon Musk có đủ nguồn lực và nguồn lực đủ mạnh đấy để có thể triển khai một đồng tiền mã hóa riêng, nhưng vẫn không triển khai. Cái thứ năm, ông này luôn tạo ra những đột phá bằng những ý tưởng cực kỳ điên rồ và đầy tham vọng, nhưng có một cái hay là đều rất thành công. Với 5 yếu tố đó, chúng ta nhìn lại xem, tất cả các ông lớn khác đều, thậm chí Facebook còn muốn ra một đồng tiền điện tử mã hóa riêng. Các mạng iHoop Global, Pando Project rồi các cái thằng khác đều có đồng tiền mã hóa riêng. Riêng một mình Elon Musk không có. Đã thế lại còn tham gia vào cái trò chơi thổi sóng, tạo giá thổi sóng, tạo sóng thổi giá theo kiểu mèo vần chuột với một số đồng coin khác. Thưa với các anh chị, tôi nghĩ rằng con người này họ sẽ không thể bỏ qua một miếng bánh ngon lành và béo bở, đó là tài chính, đó là công nghệ. Một ông vua công nghệ như vậy mà bỏ được tài chính công nghệ thì là một điều cực kỳ vô lý. Tôi thì tôi có cái nhận định của cá nhân mình. Còn anh em thì đấy, có 5 thông tin như vậy, có 5 cái nội dung như vậy thì cung cấp thêm cho quý vị. Anh chị em sẽ tự mình đưa ra quyết định thôi, xem có cái phải Elon Musk đứng đằng sau Pi hay không. Thế còn chúng ta cũng thống nhất với nhau là cái quan điểm này, cho dù Elon Musk có đứng sau hay không thì cũng không quan trọng đâu. Nếu Pi thực sự có giá trị, đi đúng hướng mà cộng đồng thế giới mong đợi thì sẽ nhận được sự tin tưởng và ủng hộ. Còn nếu cái ông Elon Musk ấy mà không đi theo đúng giá trị đó thì ông ta có đứng sau hay chăng nữa thì cũng chả có ích gì hết. Còn nếu mà ông ta đi theo đúng giá trị mà chúng ta đang hướng theo Pi thì chúng ta sẽ gặp nhau ở vạch đích thôi. Cuối con đường này chúng ta sẽ gặp Elon Musk bắt tay cùng ngồi vũ trụ đi với Elon Musk thôi. Đấy là những điều mà tôi nghĩ rằng để cho cái tiến trình tất yếu của lịch sử nó diễn ra. Đây là toàn bộ cái nội dung chia sẻ của tôi trong video ngày hôm nay. Qua nội dung tôi chia sẻ thì nếu có cái nội dung nào cần trao đổi thêm hoặc những cái thông tin khác cần hỗ trợ thêm để hiểu sâu về Pi hơn, hoặc là thậm chí một bạn nào đó chưa cài Pi, chưa biết gì về Pi mà khi xem được cái video này thì trong phần mô tả của video có rất là đầy đủ thông tin, thì anh chị em có thể kết nối với tôi để tôi hỗ trợ chia sẻ rất là nhiều. Có thể là cũng là trở thành một người đồng đội cùng với tôi, cũng có thể là trở thành người đồng hành cùng với tôi, cũng có thể trở thành người bạn với tôi. Rất là vui nếu như thực sự được anh chị em tin tưởng và đồng hành. Cuối cùng thì xin kính chúc quý vị luôn an lành, hạnh phúc, tin tưởng, cùng nhau đi đồng hành đến đích cuối cùng của dự án Pi. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại.